Ngọc Nhi mến chào quý vị đang cùng đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng vào ngày 18 tháng 10. Thưa quý vị, trong khi tàu chiến Mỹ hầu như hiện diện mỗi tháng ở eo biển Đài Loan, thì Trung Quốc cũng cử máy bay quân sự dường như mỗi ngày áp sát hòn đảo. Mới đây nhất, Bắc Kinh vừa đăng tải một video vẽ ra viễn cảnh chiến trường tương lai nhắn nhủ tới hòn đảo bên kia eo biển. Có diễn biến mới gì giữa các bên trong ngày qua? Ý kiến của người Đài Loan về Trung Quốc như thế nào? Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi điểm nóng của FBNC hôm nay. Một con tàu khổng lồ chở đầy khí tài hạng nặng, sẵn sàng tham gia chiến trường tương lai ở Đài Loan. Đó là những gì mà đài CCTV7 của Trung Quốc vừa công bố trong một video mới đây. Theo Taiwan News, đoạn video mở đầu với cảnh hàng chục xe tăng và xe tấn công đổ bộ vào hầm của con tàu khổng lồ. Xe tăng chiến đấu chủ lực Thai 96, xe chiến đấu bộ binh Thai 04, xe jeep bọc thép Dongfeng Mengxi cùng các phương tiện chở lực lượng hỗ trợ như quân y, sửa chữa, trinh sát, tất cả được sắp xếp theo trình tự nhất định trên phà Trấn Hưng Trung Quốc để chúng có thể xông ra chiến trường ngay lập tức khi đổ bộ. Bên cạnh các khí tài hàng khủng, còn có hơn 1.000 binh sĩ thuộc tập đoàn quân số 81 của Lục quân chỉ huy cũng di chuyển hơn 1.000 km đường biển tham gia diễn tập quân sự. Phần còn lại của video là các bài tập bắn đạn thật của trực thăng và máy bay không người lái nhằm làm tê liệt hệ thống phòng thủ của kẻ thù trước khi tiến hành tấn công đổ bộ. Hồi tháng 8, Trung Quốc đã lần đầu tiên sử dụng tàu dân sự với lượng choán nước hơn 10.000 tấn để tập trận tấn công chiếm đảo. Hiện tại, nước này đang tăng cường diễn tập sử dụng tàu kích thước lớn có chức năng kết hợp quân sự và dân sự, bởi vì tàu quân sự chỉ có số lượng hạn chế, trong khi Trung Quốc lại sở hữu rất nhiều tàu chở khách khổng lồ. Trước những hành động thị uy gây sức ép từ Bắc Kinh, ngày càng có nhiều người Đài Loan nghĩ rằng Đài Loan và Trung Quốc không phụ thuộc lẫn nhau, theo một khảo sát mới nhất của Hiệp hội Giao lưu Tinh Hoa Châu Á-Thái Bình Dương. Thế nhưng, nhiều người không khỏi lo sợ lực lượng phòng vệ Đài Loan không đủ sức mạnh để chống trả đòn tấn công của người láng giềng. Tín hiệu tích cực là giữa muôn trùng vòng vây của Trung Quốc, Đài Loan vẫn nhận được sự ủng hộ từ các nước yêu dân chủ. Theo người đứng đầu của Viện Chính sách Chiến lược Úc, ông Peter Jennings, các nước G20 cần họp khẩn cấp để đưa ra cam kết rõ ràng đối với an ninh của Đài Loan. Theo lời ông nói được Taiwan News trích dẫn, rằng các nước phải răn đe mạnh mẽ để đảm bảo hòa bình, trong khi nhân nhượng chắc chắn sẽ dẫn đến chiến tranh. Chuyên gia còn cho rằng, việc Trung Quốc liên tục khiêu khích leo thang căng thẳng là một phép thử để xem Chủ tịch Tập Cận Bình tiến được bao xa mà không bị cản trở. Theo ông Jennings, cách tốt nhất để giữ hòa bình ở eo biển là phải răn đe để ông Tập thấy việc chiếm Đài Loan là bước đi mạo hiểm thế nào. Ông kêu gọi Úc tăng cường trao đổi thông tin tình báo với Đài Loan và khẳng định bất kỳ cuộc chiến nào ở Đài Loan chắc chắn sẽ có sự tham gia của Úc. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng thế giới trong bản tin tiếp theo. Còn các diễn biến chính trường và thương trường các nước ra sao? Xin đừng vội chuyển kênh, hãy cùng chúng tôi tiếp tục cập nhật thông tin nóng nhất trong phần điểm tin nhanh ngay sau đây. Thưa quý vị, quân đội Ấn Độ vừa điều động khí tài bao gồm máy bay không người lái gần biên giới với Trung Quốc và ở khu vực Arunachal Pradesh. Theo truyền thông, thì đợt điều động này càng tăng cao khi quân đội Ấn Độ cải tiến sức mạnh hỏa lực trên không ở các cánh quân của mình. Trong khi đó, Ấn Độ cùng với Mỹ đã tổ chức tập trận chung ở Alaska nhằm kiểm tra và đánh giá khả năng tác chiến trong môi trường khắc nghiệt. Cuộc tập trận lần này có sự tham gia của hơn 300 binh sĩ mỗi bên, trong đó thành phần nhân sự Ấn Độ là một tiểu đoàn bộ binh sơn cước chuyên tác chiến ở khu vực núi cao. Liên quan đến căng thẳng giữa hai đối thủ Mỹ và Trung Quốc, một tờ báo quân sự Trung Quốc mới đây đã cho đăng bài xã luận, trong đó kêu gọi nước này phát động cuộc chiến tranh nhân dân nhằm đánh bại các hoạt động tình báo của Mỹ, một động thái ăn miếng trả miếng nhằm vào cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA sau khi tổ chức này thành lập một đơn vị tình báo chuyên trách Trung Quốc. Trước sự hung hãn của Trung Quốc, Đài Loan ra sức củng cố khả năng phòng vệ. Bắt đầu từ hôm nay 18 tháng 10, lực lượng không quân của hòn đảo sẽ tập trận thường niên ở Tiên Lung, ở Gia Đông, huyện Bình Đông. Cuộc tập trận quy mô lớn sẽ kéo dài đến ngày 29 tháng 10. Thưa quý vị, vừa nhậm chức không lâu, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã có hành động khiến cho Hàn Quốc thất vọng và Trung Quốc phẫn nộ. Vừa qua, ông Kishida đã gửi đồ lễ tới ngôi đền chiến tranh Yasukuni gây tranh cãi. Ngôi đền thần đạo ở thủ đô Tokyo này bị Trung Quốc và Hàn Quốc xem là biểu tượng của chủ nghĩa quân phiệt Nhật Bản trong quá khứ. Truyền thông đưa tin, Mỹ và Hàn Quốc đã hoàn thành các công tác chuẩn bị và sẵn sàng để cung cấp viện trợ cho Triều Tiên nhằm giúp nước này vượt qua các khó khăn kinh tế cũng như khắc phục hậu quả của khủng hoảng nhân đạo. Thông tin được ông No Kyo-dok, đặc phái viên về tình hình bán đảo của chính phủ Hàn Quốc xác nhận.
Ở một diễn biến khác, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa nói với truyền thông rằng hiện Nga và Ukraine vẫn chưa tìm được tiếng nói chung trong các vấn đề về an ninh và lãnh thổ Ukraine. Theo đó, thì Moscow cáo buộc Kyiv luôn tìm cách rời bỏ thỏa thuận Minsk, trong khi Ukraine lại tố ngược Nga trắng trợn xâm chiếm lãnh thổ nước này khi đơn phương sáp nhập Crimea vào Nga và kích động nội chiến ở Sevastopol. Mới đây, hàng trăm người Venezuela đã tụ tập để phản đối việc đặc phái viên của Tổng thống Nicolas Maduro bị dẫn độ về Mỹ và kêu gọi phải thả ông ấy. Doanh nhân Alex Saab đã bị dẫn độ để đối mặt với cáo buộc tham nhũng. Vợ của Saab là Camila Fabri đã tham dự biểu tình và cho biết vợ chồng bà không có mối liên hệ gì với Mỹ, cũng không phạm tội ở Mỹ hay bất kỳ quốc gia nào. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, một người đàn ông Pakistan bị nghi ngờ là phóng hỏa đốt nhà của 2 con gái, khiến cho các con và 4 đứa cháu thiệt mạng thương tâm. Lý do gây án có thể vì một trong 2 người con gái tổ chức đám cưới trái với ý muốn của nghi phạm, theo cảnh sát cho biết vào hôm qua, ngày 17 tháng 10. Tại Ấn Độ, theo truyền thông địa phương cho biết, vào cuối ngày hôm qua, lũ lụt và sạt lở do mưa lớn kéo dài ở bang Kerala đã khiến ít nhất 21 người thiệt mạng. Hiện lục quân và hải quân Ấn Độ tiếp tục cứu hộ cứu nạn ở 2 quận của bang là Kottayam và Idukki. Cảnh sát Hy Lạp vừa bắt giữ 2 nhà hoạt động nhân quyền trong cuộc biểu tình ở Athens hôm qua để phản đối Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022. Những người bị cảnh sát bắt giữ là sinh viên 18 tuổi từ Tây Tạng và một công dân Mỹ 22 tuổi khỏi Hồng Kông bị trục xuất. Thông tin đáng chú ý, cảnh sát Mỹ vừa trục vớt xác ô tô được cho là thuộc về một phụ nữ gốc Việt tên Stephanie Vân Nguyễn và 2 con nhỏ. Họ đã mất tích cách đây gần 20 năm sau khi người mẹ để lại thư tuyệt mệnh. Giới chức đang điều tra xác nhận 3 thành viên gia đình Vân Nguyễn có ở trong ô tô hay không. Liên quan đến Afghanistan, truyền thông Mỹ cho biết chính phủ nước này đã gửi lời chia buồn đến gia đình của các thường dân đã bị thiệt mạng trong vụ không kích máy bay không người lái ở thủ đô Kabul vào một ngày cuối tháng 8 trước khi Mỹ chính thức rút khỏi quốc gia Nam Á này. Kèm theo đó, Washington cho biết họ sẽ bồi thường cho các gia đình nạn nhân trên và gợi ý việc định cư tại Hoa Kỳ sau này. Cũng nói về quốc gia Nam Á này, đài CNN đưa tin một trong những chuyến bay di tản đông người nhất đã rời khỏi Kabul vào hôm qua, chở theo 353 hành khách. Trên chuyến bay, bao gồm nhiều nhân viên và sinh viên ở trường đại học Mỹ ở Afghanistan, cũng như công dân các nước Mỹ, Afghanistan, Hà Lan, Đan Mạch, Úc. Giới chức không tiết lộ có bao nhiêu người Mỹ trên chuyến bay này. Một thông tin về thể thao, mới đây 2 cầu thủ Sergio Regulin và Eric Dier của câu lạc bộ Tottenham Hotspur được ca ngợi sau khi yêu cầu trọng tài dừng trận đấu và hối thúc đội ngũ y tế cứu sống một cổ động viên bị đột quỵ trên khán đài của sân Stram Park tại vòng 6 giải bóng đá ngoại hạng Anh. Sau khi được sơ cứu thì cổ động viên này đã được đưa đến bệnh viện trong tình trạng ổn định. Sự cố khiến cho trận đấu gián đoạn 7 phút. Vừa qua, đoàn làm phim Nga đã đáp xuống trái đất sau khi ghi hình bộ phim đầu tiên trên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Dự án phim vừa đóng máy có tên dự kiến là Thử thách, kể về một nữ bác sĩ du hành đến trạm vũ trụ để cứu mạng một phi hành gia vì anh lâm bệnh quá nặng, không kịp quay về trái đất để điều trị. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo Reuters đưa tin, gã khổng lồ Facebook hôm nay thông báo kế hoạch tuyển 10.000 nhân sự ở EU trong 5 năm tới để xây dựng siêu vũ trụ Metaverse. Đây là một dạng thực tế ảo trực tuyến trên mạng Internet, nơi mọi người có thể giao tiếp và chia sẻ không gian chung. Theo Facebook, Metaverse là xu hướng của tương lai, mở ra các cơ hội sáng tạo, xã hội và kinh tế mới. Theo ước lượng của tập đoàn cung cấp dịch vụ truyền hình Netflix, giá trị của bộ phim Squid Game đang gây đình đám trên các nền tảng của họ hiện khoảng 900 triệu đô la. Giá trị của bộ phim đã vượt rất xa chi phí bỏ ra sản xuất, ước tính khoảng hơn 21 triệu đô la. Squid Game cũng trở thành bộ phim Hàn Quốc đầu tiên đứng trên đỉnh của Netflix tại thị trường Mỹ. Mới đây, đại diện của AirAsia cho biết tập đoàn hàng không khổng lồ này đang muốn thành lập một hãng bay mới tập trung vào một số thị trường như Campuchia. Họ đang tìm kiếm đối tác để cùng nhau góp vốn, mục tiêu nhằm vận chuyển người và hàng hóa nhiều hơn tại thị trường nội bộ Campuchia, cũng như kết nối quốc gia đang có tiềm năng phát triển này với thế giới. Hiệp hội xuất khẩu dầu cọ của Malaysia mới đây thông báo nước này sẽ phải giảm sản xuất tới hơn 700.000 tấn trong năm 2021 do các nguyên nhân từ việc thiếu hụt lao động và thời tiết bất lợi. Covid-19 liên tục hoành hành, tình trạng phong tỏa được áp đặt tại nhiều nơi đã khiến người lao động không thể di chuyển tới nơi cần làm việc.
Còn bây giờ thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý nhất trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm đó là Haiti Kidnapping, vụ bắt cóc các nhà truyền giáo người Mỹ ở Haiti. Cụ thể thì một nhóm 17 nhà truyền giáo người Mỹ cùng với gia đình, bao gồm phụ nữ và trẻ em, đã bị một băng đảng bắt cóc vào ngày 16 tháng 10 ở thủ đô Port-au-Prince. Truyền thông đưa tin vụ việc chấn động trên xảy ra khi các giáo sĩ đang di chuyển đến sân bay trở về Mỹ. Nguồn tin từ địa phương còn cho biết đã có một cuộc đấu súng ác liệt giữa các tên bắt cóc và lực lượng tuần tra, khiến ít nhất một cảnh sát thiệt mạng. Theo Washington Post, một trong những người Mỹ bị bắt cóc đã gửi tin nhắn trên WhatsApp kêu gọi giúp đỡ từ Washington. Xin hãy cầu nguyện cho chúng tôi đang bị bắt làm con tin, họ đã bắt cóc tài xế của chúng tôi không biết họ đang đưa chúng tôi đi đâu. Được biết, khu vực xảy ra vụ việc là lãnh thổ của băng nhóm Mavozo khét tiếng ở Haiti. Cũng tại khu vực này, một linh mục và một nữ tu người Pháp từng bị bắt cóc trước đây. Người phát ngôn của chính phủ Mỹ cho biết họ đã nắm được thông tin vụ việc và đang phối hợp với các bên liên quan để tìm cách giải quyết. Vụ bắt cóc này diễn ra chỉ vài ngày sau khi các quan chức cấp cao của Mỹ đến thăm Haiti và cam kết sẽ cung cấp nhiều nguồn lực hơn cho lực lượng cảnh sát nước này. Hy vọng quý vị đã thấy những thông tin vừa rồi là hữu ích. Và trước khi kết thúc chương trình Điểm tin quốc tế, Ngọc Nhi xin mời quý vị sẽ cùng thư giãn ít phút với một clip ngắn thú vị ở phần giải trí cuối ngày. Khóc là yếu đuối, không nên khóc, hãy mạnh mẽ lên. Những định kiến về việc khóc thế này giờ đây sẽ bị xóa tan ở Tây Ban Nha với sự xuất hiện của căn phòng khóc. Vâng, bạn không nghe lầm đâu. Căn phòng được khai trương ở thủ đô Madrid nhằm giúp tất cả mọi người giải tỏa những cảm xúc tiêu cực. Ở một góc phòng còn có những chiếc điện thoại giúp bạn gọi cho ai đó khi cảm thấy chán nản, kể cả tham vấn các chuyên gia tâm lý cũng được. Chia sẻ về dự án này, John Nelson, một sinh viên Thụy Điển sống ở thủ đô Tây Ban Nha cho biết, đó là một ý tưởng thực sự tuyệt vời để hình dung vấn đề sức khỏe tâm thần. Thường thì khóc nhiều sẽ khiến người ta bị kỳ thị, không chỉ ở Tây Ban Nha đâu, mà còn nhiều nước khác cũng vậy. Ngoài việc lập ra phòng khóc, giới chức Tây Ban Nha còn ban bố các dịch vụ hỗ trợ chăm sóc sức khỏe tâm thần. Điển hình như vừa qua, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez đã công bố riêng một đợt hỗ trợ trị giá 100 triệu euro. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin chào. Hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.